Chào các bạn, hôm nay mình giới thiệu đến các bạn một sản phẩm của công ty thuốc thú y Bio, nó có tên là Electrolyte. Chức năng của sản phẩm là giải nhiệt do thời tiết nóng, phòng trị mất nước do tiêu chảy, sốt cao. Gói này có trọng lượng là 100g. Liều dùng thì 5g trên 4 lít nước, dùng chung cho tất cả các loại vật nuôi thú cưng. Uống càng nhiều càng tốt, uống liên tục. Đặc biệt khi vận chuyển đường xa, con vật bị tiêu chảy, thay đổi thời tiết thì nên dùng.